Xin chào tất cả các bạn. Trong video này, mình xin giới thiệu cho các bạn hai phần mềm tiện ích được cài đặt thẳng vào trong AutoCAD. Phần mềm đầu tiên là phần mềm giúp chúng ta tính tổng chiều dài hoặc là tổng diện tích của nhiều hình cùng một lúc. Còn phần mềm thứ hai là giúp chúng ta lập bảng thống kê số lượng block có trong bản vẽ. Thì đầu tiên mình xin giới thiệu phần mềm tính tổng diện tích. Ở đây mình sẽ cài đặt phần mềm vào trong AutoCAD, bấm install, close. Rồi các bạn để ý thì phần add-in nó sẽ xuất hiện ra cái công cụ phần mềm này là giúp chúng ta tính diện tích, chiều dài hoặc là tổng chiều dài. Thì mình sẽ vẽ ra một số hình và sau đó chúng ta sẽ tiến hành sử dụng phần mềm sau. Và một hình mình sẽ vẽ bằng lệnh polyline. Như vậy là mình có tổng cộng 4 hình. Thì theo cách thông thường và đơn giản nhất, chúng ta sẽ click vào từng hình và xem nó diện tích là bao nhiêu. Sau đó dùng máy tính bấm tổng lại diện tích của tất cả các hình. Như vậy thì rất là mất thời gian. Nếu mà số lượng hình nó nhiều thì mình sẽ sử dụng phần mềm này, chỉ tính trong vòng 5 giây là ra luôn kết quả. Đầu tiên chúng ta click vào cái nút sum A, nghĩa là sum area, tính tổng diện tích. Sau đó quét tất cả những hình mà chúng ta cần tính diện tích, bấm enter. Như vậy là đáp án ở đây. Rồi mình sẽ thử cộng lại diện tích từng hình để kiểm chứng xem phần mềm này nó có tính đúng không. Các bạn nhớ nha, 1110/8. Ở đây mình có hình tròn này, diện tích là 37.2, 37.22 cộng hình chữ nhật 295,75, hình elip này 69,83, và phần mềm và cái hình cuối cùng là 707,1, 707,1, 1109.9. Thôi, lúc nãy phần mềm tính cho chúng ta đáp án là 1110. Như vậy là phần mềm đã tính chính xác hơn chúng ta, vì chúng ta là sử dụng bỏ bớt những số lẻ phía sau. Và hoặc chúng ta có thể tính bằng cách tính tổng chiều dài, cũng các thao tác nhưng đó chỉ là khác ở cái nút enter. Như vậy tổng chiều dài của 4 cái hình trên là 292,4, rất đơn giản và nhanh. Cái phần sum setting này chỉ là để chúng ta muốn sử dụng số lẻ là dấu chấm hay là dấu phẩy thôi, không có gì hết. Rồi mình xin giới thiệu sang phần mềm thứ hai. Rồi sang đến phần mềm thứ hai này, chúng ta sẽ tiến hành tạo block cho các hình này. Đầu tiên mình sẽ tạo block cho hình tròn này, hình tròn. Ok, đây là tạo block tên là hình chữ nhật. Hình elip, hình kỳ lạ. Ok, rồi ở đây mình có 4 block, rồi mình sẽ copy ra nhiều block. Rồi, ví dụ như mình có một số lượng block như thế này, bây giờ mình muốn lập bảng thống kê số lượng block một cách nhanh nhất, thì mình sẽ không cần dùng nữa Excel nữa. Đây các bạn thấy phần mềm Bomb Extractor, chúng ta click vào một Bomb Setting. Ở đây chúng ta có hai cột. Cột thứ nhất là những cái block có trong bản vẽ, còn cột thứ hai bên tay phải này là những block mà chúng ta cần lập bảng. Ví dụ ở đây mình muốn lập cho tất cả các block này thì mình đưa tất cả qua đây bằng cách bấm double click vào hoặc là bấm nút F. Rồi sang phần column chooser, chúng ta sẽ chọn cho cái cell của mình, cái bảng thống kê của mình có những đầu mục nào
Ví dụ ở đây mình chỉ cần 3 đầu mục cơ bản là số thứ tự, tên block và số lượng. Rồi, nếu mà chúng ta muốn thêm vào cái đầu mục nào thì có thể cũng sử dụng cách như bên phần block này, chúng ta double click vào hoặc là chúng ta bấm F. Muốn đưa trở lại bên này, nghĩa là chúng ta không muốn cái đầu mục này xuất hiện thì chúng ta bấm remove hoặc là double click vào, nó sẽ tự nhảy lại phía bên tay trái sang một sorting, nghĩa là sắp xếp. Chúng ta muốn sắp xếp bảng theo một cái thứ tự nào. Ở đây mình muốn cho nó sắp xếp theo cái từ số, và ascending hoặc là descending. Ascending là tăng dần, descending là giảm dần. Ở một form layout setting này chúng ta sẽ điều chỉnh kích thước cỡ chữ hoặc là vị trí chữ nằm trên dưới trái bên đây. Mình sẽ nhập tên cho cái bảng thống kê này là thống kê số lượng. Rồi ở một quantity này nghĩa là số lượng, chúng ta muốn thay tên cái cột số lượng thành đơn vị khối lượng hay là cái chữ gì đó thì tùy chúng ta. Ở đây mình để là số lượng, sau đó bấm OK. Và cuối cùng nó sẽ sắp xếp cho chúng ta trước. Xem đến đây là dạng xem trước. Chúng ta muốn thay đổi vị trí của hình chữ nhật, hình tròn gì đó thì chúng ta cứ chọn move hoặc là move down, đưa lên hoặc đưa xuống. Muốn đưa chữ nhật lên thì đưa lên, muốn đưa hình kỳ lạ lên trên cũng được. Đấy. Rồi số thứ tự này nó sẽ bị thay đổi lẫn lộn. Chúng ta bấm renumber item lại và nó sẽ sắp xếp lại khi chúng ta đúng thứ tự 1, 2, 3, 4. Rồi ở đây chúng ta sẽ bấm insert và chọn vị trí đặt bảng, bấm đăng. Rồi như vậy là chúng ta đã có một cái bảng thống kê khối lượng, hình chữ nhật 6 cái, hình kỳ lạ 2 cái, hình tròn 12 cái và hình ellipse 1 cái. Đây mình thử xem. Hình chữ nhật 6 cái, hình tròn 12 cái, đúng 12 cái. Hình ellipse thì tất nhiên là có 1 cái rồi, còn hình kỳ lạ này là 2 cái. Rồi, như vậy là mình đã giới thiệu cho các bạn xong 2 phần mềm tiện ích. Rồi, chúc các bạn làm thành công.